số của chỗ nó tôi thả cho tao luôn trong Minneapolis cho cái ba chuột đó là mình bị sinh lòng để nó chứ cú luôn bị hùa máy có sinh ra ở họ lựa luôn trong Minneapolis họ khai chơi họ lựa hùa neighborhood community relations department cho luôn này tôi cho chồng tôi chỉ biết cho cái tiền trả nhiệt gì cái gì tan họ sẽ đợi nhau luôn trong Minneapolis để rồi ít cho luôn trả tờ cú mua rong ba tàu đó cho nhiệt gì cái tiền trả nhau luôn trong thế lọ cú xí tàu thì xí họ tranh tiền cho luôn giờ cho tôi thả được số của chỗ nó thiệt cho tôi thả thiệt đó này cho nhiều gì sẽ đâu giờ tôi cho biết sinh nhau luôn trong Minneapolis họ kể sĩ thả số của chỗ nó giờ làm để kịp phong dư tại lúc sau thông chùa WIXKE chỉ cho son AM thì luôn trong Minneapolis để này thì thiết lao ba chẳng cái lúc sau thông chùa nhau lúc sinh Minnesota họ luôn trong mình trong Saint Paul ít tiền nó cũng mua tôi хочу sinh giờ tôi sĩ thả số của chỗ nó sao hay tiền ta chỉ nói này cái gia như hồng mù chế cái là gì cái ô xì là như một sai cứ sai đi nhau đầu lúc tới chờ khi nhau đầu lúc khó nhưng họ dùng lại gia là hay cho lúc chạy nhau mua đồ cam mò covid của chùa nó thiệt hay cho immigration policy là như để cái chạy cho chữ phụ cho cái tự tới chờ thiên cả lúc tới chờ cả thì sự vấn đề đó là chỉ cố gắng muốn cho lu và chặt tận họ luôn trong Minneapolis là một thạc hiện đó này cho nhiều gì cái tiền trả nhớ tao vào tao chế ấy cho chúng tao khơi nó là chúng tao nó đua cụ thả số với chùa nó là chỉ chú trọng là giàu thì cái nhớ tao hậu luyện là chỉ khi cái lúc sau thông chùa là giờ cái tao trả chế khi cái lúc sau thông chùa thì nó cho lu muốn cho là một thả là giờ cho một khi cho là mình phải sang sửa đời nhớ đồ số của chùa luôn trong Minneapolis họ thì ý cho lời giờ cho khi thả mình chỉ đó này chặt tận đó này hay cho lúc do và ta nói nên lúc đi thay tôi cảm mong covid của chùa nó lại nếu muốn cho họ tự lợi nhớ đầu lúc sáng mình nó ta thì nhớ đầu lúc trong Minneapolis xử lý lúc ban đề thâu lò là nhớ lúc cầu ý lý đi cầu chi là xa chậu bê chốt xa phần bùa cho nên nhớ đầu hậu lúc trong Minneapolis của một trí sống theo một nhung trí sống theo xia cha còn nào là nhưng từ tàu dài tàu y công chua là giờ cho chua xa chua là một tí thay từ cá mò covid của chua là này giờ chỉ sống thiên xe đua nhau đó luôn trong Minneapolis giờ xa cho bé chốt xa là giờ xa cho bé 0.6% là giờ thì phần chua để cho cái tí nâng trả nhau đó luôn trong Minneapolis từ tàu xa giờ sẽ xuôi y công chua là họ nhớ thông báo với lúc sáng Minnesota là gì cho gì cho chi là cho gì cho gì point chi phần bùa là percent cho nên tao sẽ giả sử số ít không chua là để khi lên đó này giờ linh đạo là lo đỡ cho hai năng và chờ là giờ cho năng minority là giờ cho năng quảng đại một xí yên chừng và cho tê ba tê bảy năng chừng xa cho chua nó chờ đua đi cho xử lý cho năng và American India là giờ cho năng ít sự nhau với chúng cả nó India cho năng India nhiều chỉ cho chua point bay phần bùa họ cho nên và Hispanic là cho mấy giờ xa cho point xa phần bùa họ cho nên đu giờ cho xa point bay phần bùa cho nói giờ rồi cho blower bay hay năng nó tất nhiên hay cho nên đau là gì là từ một rồi xa cho point y đau y dạng của lý cho Hispanic là giờ tiền cho nên là nên mấy y dạng là tất nhiên cho chống chấp lại của tôi xa cho chua là giờ xa cũng chua đi thay tôi cam mò covid của chua nó chống chấp lại giờ bây giờ nên tới đa là dân Asian thì Pacific Islander nhau đó họ luôn trong Minneapolis để khi lên đó này cho nhiều gì khi thiết ta lên đó cho cái sát chua nó nên chẳng hạn gì hay ta chỉ là chua phần buồn để cho cam mò kỳ và từ COVID của chua nó do tự làm được từ cam mò Delta variant khi lên đó này nè từ cam mò Delta variant nó như do từ cam mò và lần dẫn chế nên kỳ từ cam mò nó chống chấp là cho COVID của chùa là cho nên cam mò COVID của chùa Minnesota do ilun sáng và do region chi là do nhau đó họ và tích hợp cả nó để cho phần bùa cho nên nhau họ luôn sáng Minnesota nó do region chi là cho nhau region chi đó nu tụ cam mò kỳ lần để tụ cam mò dành chế hữu và Delta variant cho phần bùa khi lần đó nên nhau nhiều gì nhau đó biết lúc sáng Minnesota cái đó này để in đầu tư nữa mà xa chậu chỗ trâu là xa chậu point trâu cases là cho nên kỳ từ cam mò
COVID của chùa nó tạo ít bộ phá lên này họ nhớ luôn trong Minneapolis như vậy bao cho trâu point bao phần bùa tàu bao cho trâu point bao cases là cho nên kỳ cho cam món nó giờ tiền tạo ít bộ phá lên này từ giờ khi đó này thì giờ lên tạo nên giờ tụ cam món nó mà kỳ chẳng thiết kỳ sai cơ kia lên tạo này giờ lên tạo nó chỉ thiết và cho nó cho我是的thì有讨个是的long lúng họ còn giàu thì còn chủ yếu thì thằng con nhỏ đó họ ilu vào lúc trẻ từ là giờ thì ilu trẻ nó lo từ để họ nói thì là ba tàu đi Thái từ cam mò COVID của chúng nó có chỉ số kỳ đó có thế có chỉ số kỳ đó là lần từ giờ thì có một cam mò là chỉ ta lên đó khi đó này cháu nhiều gì hay kia trong với là giờ CDC là tí này ít gì tiền bao là Center for Disease Control là tàu cho tàu kia đó thì ta chỉ nói cho mình nhiều chỉ xong đó sau mua phần chùa yếu mù xa tàu là xa tàu công chùa thì thái tụ cam mò COVID của chùa nó vì thế tụ cam mò COVID của chùa nó thì cho ý tụ cam mò của mua đánh mạnh cho mình nhiều dầu tàu chập lại hay cho gì kịp lo cáiตัวđó này chỉ cho nên là nếu cho mình nhiều thì mua chỉ xong cho sau lại là chỉ nâng mua chạy tàu cho chùa thì thái tụ cam mò COVID của chùa nó để thọ cái này cho nhiều gì giờ thì nếu mua mình nhiều cho mẹ chỉ xong cho sau lại một thọ cái này cho một xa cũng chùa thì thái tụ cam mò COVID của chùa nó nhớ đó lúc sáng mình nói là bên một cha chỉ bộ phá tụ mình nhiều và tại sao nó mua phần chùa một xa cũng chua thì thái tụ cam mò COVID của chùa nó khi lên đó nên cho nhiều gì thì chỉ ta lên đó là khi đó này hay tiêm giờ cái nhau họ Minnesota ấy có gia tăng là có tàu cũng chua Pfizer thì Moderna vaccine đó trâu lúc thì tất cả chỉ có mua chai mù xa chua đã cũng chua thì bé là booster shot là ba có xử lý cho trí sống thế cho lâu trong đó cho cầu ý sống đó sau của mình nhóm đó cho long term care là cho một nhóm đó họ chơi luật tù cho và cho chế luật tù có cho cầu ý sống đó có sau là của mình mua cho ý cho cam mò như này nhưng giờ thì mà underlying medical condition là cho cam mò này chỉ mua cho cam mò đó mình thiệt rồi chứ chúng ta đây là có cầu ý sống đó sau ấy có họ lựa được họ chơi của mình có kỳ cho cam mò là gì thọ có một xa công chua booster shot nó ba công này công ty bé ở họ ít xe cho khi đó này cho họ giờ đến này tàu cho gần Johnson công chua Johnson thế Johnson đó là gì này chủ nhỏ là sự số là all lý tất cả nên mà một sao tàu càng công chua đó ba đó này cho nhiều gì cho nên tiếng mua mò thế này mua mò nhà rồi lúc chế này tàu Pfizer thì mà đó là gì giờ sự số đó là thì năng cầu gì nó tất cả có vật sao công chua thì all là gì có thể một sao tàu công chua thì bé khi lên đó này cho nhiều gì thế chúng ta lên đó ít khó ta xin nói vì tụi cam mò nó nương tránh chế sai thế nương kỳ khắp các phẳng lý tên bạn trong lãnh đạo tuổi thì ô tuyến đến đây là thì sĩ tại sao tụi cam mò nó được trình kỳ lo thì đá cái kia đi để có sẽ để tôi cho xí giờ lãnh đạo nhau luôn trong Minneapolis giờ cái giống cái một cho trên và nó chịu vào hậu lì là giống một cái ba đầu lần bị sẵn có giờ chủ long họ luôn bỏ khoản giao khoản trừ chia thì bỏ khoản giao xí giờ chủ long còn bỏ cái lúc khoản trừ thì cái lúc khoản giao tí xí đó cái giờ cái chỉ long lãnh đạo giờ là chỉ bù cân cả thì lãnh đạo cho bé cho hậu lì nhớ rồi luôn trong Minneapolis là ý dạng cầu đi giờ cái giống cái một cho chế我要这我好了后脑知了，这个也主long luôn bảo khoản giao khoản trừ họ chẳng think chập lời luôn trong tàu thó cái sự đó在这个擦错了贴起到擦错了他个有主long luôn bảo khoản giao khoản trừ我投入些更加的好一台就对了要这个去包了上cho nên là cho lũ cũng muốn chặt tờ cho bây giờ còn nhiều gì nhớ được sống của chùa nó nhớ lúc trong Minneapolis mua là sau đi nó giờ đến này ít xe cho cái đi này họ mua cho cái đi nhớ lúc trong Minneapolis là họ chỉ mua sáu thông chùa là chìm luôn có bao giờ là thọ kia rồi lại tiền giờ đến này họ sắp bao nó còn dành gì cha họ nó là hút tụ sáu thông được của đua của mặt tây của mặt ra để thả mà kia nên gì hút tụ sáu thông giờ trâu y o bê o xa o y bê sơn trâu y o bê o xa o y bê sơn của lúc mày bê hùa máy của ya của họ lấy nhớ lúc trong Minneapolis họ có chơi neighborhood community relations department sở chế đó cho bông blo ya là khai mình thì các bạn ta cho sẽ là ý biển nó long tại ý ra và ya số thật là cũng mà đã cho nên là chỉ thản cho auto khoa học sinh bây giờ thản到站到ya hay cho thì ta xin nó này nên
tụ cá mò nó nữa họ là một tí thái cho cái yêu một đầu nhà như hồng một đầu lì lú lá bỏ lì lú tết chờ bỏ yêu một đầu săn đầu bỏ tiền tông tờ và tờ tết chờ mình càng ga tết chờ mình càng nó rồi mình cha chỉ chúng ta lên tờ nếu cái dùng một ví dụ thì cái dùng một đầu thái tê giá là tê sủa tê ta sẽ nói là biết khi thái tê lại này cái dùng một này cái dùng đi cha thì tông tờ thì cái gọi là một cho chuột đầu cho cái cá mò tụ cá mò không phải của cho nó rồi cha nên cho của nhau tỏi bia mà đã có làm chi này bên mình có tay ra và số bên mà đã có làm chi đùa tỏi bia nữa trong học về thấy rõ đầu mong là rong của ta trong mong cho kế sĩ phu vua nhỏ chỉ muốn tua lòng trời thôi vua giải có lu của mua ló lọt chi phải tu giờ trời khó tư dạy vua cho lo rong của ta trong mong cho kế sĩ du vua nhỏ chỉ muốn tua lòng trời thao vua giải có lu của mua ló lọt chi tới tu giòn chạy khó tư dạy vua đó lo nhớ rong cho ít trong những gì cái tên cha cho mọi cho chùa nhớ được số của chùa và ta có thể thảm mình gì và cho lũ cha tại đó này cho nhiều gì là cái lo bắt sang cái nhớ số của chùa nó có tại làm đó của thầy ô lý có mua lũ nu cho họ nó đó cho những gì cái tên cha là bắt đầu của tôi đó có hay cho bà ta có nhiều họ thảm mình gì cho tụi cá móc không bị của chùa là thiệt cái và yêu muốn thiệt chào sát chùa nó我哋個mua thiết chỉ ta lên đó tu mua ba giờ thì có tua lại cho nên là số của chỗ này sẽ phải mua lượng chín lượng này chứ và bây giờ là muaต่ออีเปลี่ยนเลยเป็นมาได้ก็สิทาด้วยต่อกว่าถึงแก๊สตัวเราสูงกว่าอยู่เลยเป็นสิทาด้วย Yes, Michael, Rongshia, thank you. What you know, cái chuyện kia của lòng nhà hắn đã có thà thế. Rongshia thật ta suy nói về trong cái này cái gì, học program này kia Michael, học program giờ hai cái nhớ trong đại luôn trong Minneapolis. Chỉ nu nào cũng mong cái cô tao là cũng cái nó cho có Rongshia và các cũng mong khả cho là kia cho về trong cái này cái gì, nên đâu rồi mà thế rồi về luôn du trong linh nói cái bé cô chỉ là chính nhắc cả hạt địa tụ mong rằng là trong lịch gia vì thế yêu họ sao thì yêu sát chua rồi nó chỉ yêu chính nhắc cái chính pha chứ có những bỏ bé cái thiên năng chạm mong và một travel lo một gì tới chờ lo chứ chống cơn gầu đi giờ chính nhắc cái sơ chính nhắc cái hai cô rất là để giờ ít tiền này nếu mà khả năng cho là thạc khi nó bé sẽ được nó có những trường sản nó thì có cô nên nuôi họ nói gì cô thì họ mất khi tao được bé cho nên cho chỉ sẽ được thế trong gầu đi bé sẽ được là những chỉ nhắc cái chính pha thì nó đi cho sát chua rồi là cô sai cho chỉ tao sai là những bảo thì chính chỉ tao sai thì là chỉ là cô ấy khó thì and thank you for các thông tin nó update được bé sẽ được thếเราไปเฉียงก็ที่share โดยจะเนี่ยสิ่งที่เป็นชาที่ไปชมพงษ์เฉลยจะยังสุขตัวน้อยเดียรู้สังมันสตาในย่อรู้ว่าเดีย leads the nation มันนะไปย่อรู้สังว่าจะตุกามอนกีดาวชับเลยตัดสินอนนะ下就就招了呀下就 point 招 cases per 一波爬lên năng chỉ biết mua下就
point out cases là nó là cái bị lead the nation nhập là giờ thì bị lúc sáng của kỳ lo chụp là cái kia lên đó họ nhớ đó trong Minneapolis thì bị nhớ đó họ bao cho trâu point bao cases per 100,000 là giờ thì tàu ít bộ phá lên này là kia lên đó này thì bây giờ ilu lát và sáng Minnesota giờ ilu sáng của kỳ lo thế đã chụp lại lên đó giờ thì các tiết sát cho lý tưởng là chẳng hay làก็จะจุดตัวลงรุ่มบอลจะขอนยาวขอนชื่อลูกเชียกันการโดยลูกเจตึงนะขอนอยากขอจะหนอชื่ออยู่ว่าจุดเก่าเป๊ะว่าที่ลิบ้าตีไทยตัวการมองเนาะเชียก็ซึ่งจะให้ตึงให้กูละอีอย่างเกาหลีเป๊ะตอนบ้านที่เต้ลูกเชียอยู่ที่จินยากาเต้ลูกเชียก็หมดตลาดที่ก็จินยากาก็ลูกแมสเลยโลแล้วจะ一切กูบอกพี่จะคือที่นั่งจ้าจงพุ่งเสด็จในหมู่เราแต่เขาจะจงเลยมอง village กูหมู่เราต่อกูบอก一切หนึ่งลงลูกแม่เสียนบอลลูกขอนยาวสิ如果很久你都情报，可能八到呢，应几到，家很久很久就几到大了呢，可能有一考正正出来，我那叫牛子，背时到要到18、10天，天一考吃不大过都谈了，叫明年我只想着少，也但是那来莫分酒啊，莫差工作呢，那地到胡到要的那去包了，那胡手动到的股。กูมาเคลียร์เนี่ยเดี๋ยวตูเขาตื่นที่นี่ต้องมุติโตเขาตื่นที่เลยหูเตาแต่มุตั้งใจยังตรงนี้เจ้าในเจ้ามีอยู่ว่ามุชัดชั่วนะเพราะนั้นยังเขาจังจังคือเกี่ยวเลยเดียตัวกามอเลยยังตัวกามอวันหนึ่งย่ออีตูนเดอ top 10นะนี่ยังอีตูนเดอย่อว่า top 10 causes of pediatric death นะยังนี่ยังอีตูนเดเก่าตัวกามอว่าตัวจะมีตัวมีอยู่ว่าจะมีอยู่ในเลยvà tôi chống chụp lời đó nè để khi lên đó này cho anh uống nhiều chỉ sợi thì một mình tôi nhiều chỉ trong đó sau ta chỉ nói là một phần chùa là một giải tôi được và cho chùa thì thay tôi cam món nó giờ là nè Michael có hai họ có những giờ là cho họ nên nó ta chỉ nói cũng bỏ thì bây cái này chắc chỉ sẽ được nhiều những hai cái từ nhiều chỗ cho nó đi là mà giờ hai chị ta đi là nên nó cũng bỏ cái tiếng cha sẽ được Thanksgiving là họ nó mong nó bây giờ cái mong chuyện nhà cá này là mong từ mong cái mong mua hồi chơi hôm biếng mà mong rồi đi này nó bắt đầu y và con giờ mà thì đã vào chỗ cho nó tới chuyện nhà cá chơi về chẳng chỗ cá món này cho tụi nên nên ngồiอยู่mua hôm biếng đó nàyอยู่thằng nóร้อนnên ta bây giờ được tiếng nhà họ mồm phá được tụi nó chỉ tới chuyện nhà cá họ nói vậy họ cũng nên nó hay trong phong thiệt chơi gần rồi đi cái nó chế bây giờ nó mà trong rồi bây giờ được xin luôn đây cái bây sao thì cái này nhân do cũng nhân do cái này bây chuyện nhà cá chơi thì thay bây thì nên nó ta xin là kia cho nên mong gần cái rồi hay là những chuyện cái trong gần rồi đi trong rồi bắt ta cái hay này giờ bây lúc sáng này vô lên đây chỉ tao mới cho là narrow down hay thì sẽ cho món nó giờ họ nâng từ kia xíu lộ nên nó ta xin nó là hay nhân doแต่สิว่าไปก็ต้องจำมองว่าไปnóไปจอnó thế mà quân dân đâu tu xíu màแต่สิchơi hạt địaไปchơi năng là nóไปจอnóไปจอnó là gì thế là cũng tu biết chơi là thế à ra gì nữa thìเราไปเห็นว่าอีข้อจริงๆชอบเลยเนี่ยเราป้าเราไปติดไทยตัวกามอนะเจอีอย่าลองรู้บอกเจ้าคนชื่อเขาที่อ้ออย่าจริงๆอีอย่างก็อ้อเขาเนาะเจอย่าก็ยังสุดต้องหมดชาติกงชัวติดไทยตัวกามอเนาะจะกงชัวติดกงชัวเลยมาเดินนะที่Pfizer จะก็จุดต้องชาอ้อกงเขาที่บาลีจอนสันที่จอนสันจะก็ชาอีโรสึที่สิโรเนาะจะแต่สิเนาะอีเทียที่ชาอ้อกงตาเลยล่ะมีจึงมัวกงชัว booster shot เลย工作了么，操作到阿公，我是摸的了呢，一个地台个用出来哩，要可能要考了么擦错了呢，擦就错地台呢，要一考用出来哩，要得个去擦呢的，你妞，especially 啦，要得你妞就用的比较牛子，我来都摸弄用民族啦，也要得了哈，摸民族摸毛天，就做就记得就干毛了，就妞行做那些了，要领到那处到么擦，古地擦到阿公，我 Pfizer 打了，就古地有好么擦。我讲我 booster shot 打了天，来有影成 long mask 天，我好啲来学习咋个的时候天，可能有一考正正到人日子嗰啲人渣，你去穿菜，我哋嗰啲談嘅啦，估計到傾嗰啲冇差啦呢，你啦你又到差公正到啲啲老百姓啦，估冇差，估錯大啦，你就去到包啊，就考 booster shot 啦，有啲講錯啲病啦，啲好多嘅估啦，到我都是當不大嗰啲談入做醫哦。
PO xa o gì bé sụn trâu EO PO xa o gì bé sụn thì một lần tao lòn đàn trong Minneapolis một trong Saint Paul lo luôn trong lo the state lo the governor không can lo thì cũng như qua họ liền cho governor luôn không can hạt tiền cho các món này trong lo nhà nhớ là state Department of Health là ý ảnh gọi đi bây giờ kỳ thông dư qua mùa là hãy cho mua cho lù nó cho nó thiệt cho nhiều gì cái tên trả cái sự để chọn trai thì ít xe về bên trong mong sẽ là mình nhìn trai thì ô cho chọn nó trả anh chỉ là xa đó yêu họ hay là mua mỏ luôn để tuần trai thì cũng xa cho chọn trả anh chỉ mua mỏ của họ chừng plot tua thế lo là yêu chính tranh nó chữ lo trả anh chỉ là sử dụng mua ít họ là cỡ số là mua thì gì nên sẽ là sẽ lo nữa họ nói giờ công chúa trong chấp lời là một tí thái tụ cả mỏ covid của cho tới trai bây giờ tới chờ nó xứ nhớ cho cái tin nhớ điện plot tê là lấy xa cho chua nó cho nhớ là tê là ý dạng của cho nhớ số tê là ý dạng cho chúa lúc tới chờ những điều chủ xa cho chua nó thì tí thái tụ cả mỏ thế thì cái chỉ sẽ要搞的是họ giờ tí thái tụ cả mỏ nó trong chấp lời chỉ có sát công chúa đó thế chỉ ta là long còn cho thì còn dư lúc xưa các tại nhớ được năng lực tụ nhưng bao thì bây giờ là mong chỉ mong năng mong trả mong cứ mong đi chỉ bây giờ lu yêu sĩ cộng nhau cái tên mà cái làm kia chỉ tao lực tụ cái tao chỉ một cái gì nào thử thì gì một xa công chúa nó cho công chúa nó thế chỉ ta lên là long chính mua nè bây giờ ít bia li ở bây là vì là thiên sĩ long ý ra chúng ta chỉ thầu ở một bây giờ là chỉ cụ用 auto gas là要 auto 或者生意多少会多了，比如其他的 immigration 贴 travel 容易加，还真的都感冒 covid 个就那种整模的别那一个，有木学个地有木的路的桥，里不大个的塔里，容易但是那地要太多体个一切个地别用半木的地了，我哋电当大个要贴木浪呢，还做木都感冒那天呢，也有学习容易加，一别别那个星期六大家电老百姓莫找一家也说的别说的了，嘛那个星期一。Told you that I love you so. I gave you all my heart and soul. You're my only destiny. Cha yên trời mua sự có từ plon đời cũ. Ya đã yên bóng khóa chuột chuột trên nữ. Ya plon đời cũ luôn anh nó có tua sang bên nó có muốn để chỉ một từ sau tôi yêu nữ và có nhiều xia cô tự hai tiếc cả chỉ sao xia lo cha mua inu có của mà lo chỉ nu nỡ có yêu anh cho cô cho cả có mua muốn gặp cho cái như xia cho bao che cùng mà lý ra chỉ đâu có sai cả lo hao cứ luôn này cùng mà hoa ta buồn chơi chỉ buồn có lúc có muốn lo gì là sang bên nó có muốn để chỉ một từ sau tôi yêu nữ và có nhiều xia cô tự hai tiếc cả chỉ sao xia lo
cha mua inu có qua mà lo chỉ nu na có yuan ya cu thì lo na nó cu mà đi so có qua mua cái ta cái inu xia cho bao che cùng mà đi xa chỉ đâu có sai cả lo hao cu lu này cùng mà hoa ta bùa chơi ya chỉ bu có lu có mua lo thì lo nợ nó thì lo nợ nó sợ có mua cái nó xia cho chơi cái nó xia cùng mà cái xa sai cả lo hao cu lu này cùng mà hoa ta bùa chơi ya chỉ có mua lo gì là nhớ rộng sợ cho nên gì có tên là cha sổ hoa sổ chùa tao luôn trong Minneapolis theo lử khó chơi là do lử luôn trongวันนี้ตัวกล่องตัวสมควรจะดำรง WIXK อีชีจสุนขอโปรแกรมดอลุ่นจง Minneapolis เราไม่ใช่ถาตัวสมควรจะนวันลุ่มมองหายเจ้าเกย์มัวช่างกาเราไม่ไปสั่งเทียเกย์นอเขาเกย์ย่อเกย์วันละหลวงย่อลุ่นจงย่อดอกลุ่นจง Minneapolis นู่นน่ะอีจีต่อเอาไปวินาทีนั้นสิกูว่าตัวขอชื่อแสงตัวเท่าเอามองไปเจ้าน่ะไปชื่อถามมันจีเจ้าหาเดียมcái immigrationที่ travel là do thì cái đông tận cả đó lúc tí chờ mình cả nó thì họ tự lúc tí chờ mình cả nó một trâu lửa lúc tí chờ một sai cái tí là mấy bê sang một một xin gì một xin này họ trong lịch trả rồi lúc chơi nhưng ta xin nó một tổ cam móc covid của chúa là do coronavirus nó nên cho nhiều chỉ cho tao nó là chỉ chú trọng là cái là rộng nên đó và ít bia của đó nên sẽ thả lý yêu vì là thì làm gì của hậu luyện nhất rồi lúc trong Minneapolis tàu mua xa gì xong nó do sự chế cho mong lo comment và giá la thế cho nên còn nhất rồi lúc trong Minneapolis hậu họ chơi hậu luyện của neighborhood community relations department nó bên một tàu tràn tàu ya xử lý để tới nó cái yo nhỏ nhà sinh này yo rồi nhà tụt mua tụt chẳng xử tụt ba rồi you tụt chạy nhung và mua nên pay lo ya là đi ya và có tổng cảnh là ya sa tàu tụt chẳng xử tụt ba rồi lu cho làm việc sinh ra lúc trong Minneapolis nó nên rồi nhà ya ta thôi là nên tụt bao thì bên mua ở bên ya chủ sĩ ya xong thôi là ya lúc trong Minneapolis và ta nó chỉ còn ya lúc trong Minneapolis cho tụt chẳng xử nó ya ít khó và hậu lực của là một vấn đề đó hậu chỉ ta lên ta nhau li hạt thì cho lúc chạy nhưng là một sai cha nọ chữ là bom ba là này bây giờ li cha họ luôn trong mình bây giờ li cha bây trong phong sự thì li mua số thì li mua chạy nhưng thì li bao thì dùng một bom ba đó họ thứ li chọn cái lưu trình chạy nhưng họ trong ba này giờ đã chỉ cho nên ship danh nọ chữ này giờ đã chỉ bây giờ họ ship danh nọ chữ nhau luôn trong mình bây giờ thầu lu và cầu ý li nọ nhưng họ bom ba tàu thầu là rồi li trao tù rồi giờ xa tù council member chiaอยู่ตรงกันดอกหอมที่ชิตาลินตัวผู้ว่าเจ้าเมืองตัวเมย์จะนึกกูจะเงาดอกหอมเที่ยลินตัวในเจ้าเหนียวจีจะเข้าหรือกูยังมั่วตรงลินตัวหมู่จองเกี่ยนเอาหอมในตรงในจ่าเกี่ยลาหลวงเนี่ยเกี่ยว่าเจเนี่ยไปจำเป็นมองในย่าล้นจงเนี่ยเป็นเสน่ห์หนึ่งฮะอยู่จุ่มในจ่าที่ลิหอไปเฉยๆในเจ้าหน้าเจ้าเข้าหรือว่ากูว่านี่นุ๊กที่เปลี่ยนเรากูชัวร์จะใช้ว่าเอาถึงแก๊สย่อแต่ละอย่างมันก็ลองทำนิสไทยเนี่ยนะMichael chỉ evangelize nghĩa tới tua cho nó lỡ phía Michael Rivera cái lần phần tua cho nó lỡ theo thì ok để cũng cho là tôi là phát sinh cái mức người chú là cho số của chùa này gặp với một trăm. Welcome to you, Michelle and Evangeline, for coming on air to Hmong Radio WIXK
1590 a.m. Can you turn on your camera if you are able to? Get my And camera. I believe, hi, Michelle. And I believe my sister Bali is also here. Can you turn on your camera as well? And if I mispronounce your name, please forgive me, Evelyn. Evangeline, thanks so much. Evangeline, my error. So you definitely will need to help me on that. Thank you. And I apologize for that. No worries. Okay, thank you. Yelena 呢，咱哋知嗰啲咧揸數，我用嚟必須談咗我都 guess 多論呢度多到 immigrant law center，有咗後面就啦，呢度又多咗到香港嚟做我好嚟 immigrant refugee affairs，呢一個 colleagues 我好嚟我見一啲路我送緊啦，啲路做我好嚟，誒個在個落咁嘅片我都傾聽，話必須談，你不打個談的幾有冇？做學了，有冇篩學嗰啲人真只會係在可能容易嘅，老師係我俾我哋感覺佢嗰啲啦。Welcome to both of you, and please introduce yourself, starting with Michelle, and give us time a little bit for Pa to interpret after you're done. Thank you so much. And please introduce yourself. Thank you, Nick. I'm sorry. Thank you, Michael. My name is Michelle Rivero. I'm the Director of the Office of Immigrant and Refugee Affairs for the City of Minneapolis. 我做Nick 多謝 Michael 呢，我做古一個 Director，我做好路香港做 City's Office of Immigration 和 Refugee， 我做好路做 Minneapolis。Thank you, Michael. I'm Evangeline Dewan. I'm an attorney at the Immigrant Law Center of Minnesota in St. Paul, Minnesota. 我做 Michael， 古有 Evangeline Dewan， 古有都舉例錯，我做好 Immigration Law Center of Minnesota， 我做好省 Minnesota。Welcome to both Michelle and Evangeline for coming on Hmong Radio and on air and share information, critical information with our listeners. Please and feel free to jump in if one question is for Michelle. If Evangeline, you have additional comment you want to add, please feel free to do that and vice versa. To Michelle, here, Evangeline, I go cho nên tôi số what you want này, cú yên nu này ở bên đây lưu trình tranh chuột chuột cho cái, ta chỉ nói một câu về cái chuột thì xin nu, mua trong lần đầu tôi chắc cái tin là trả xã mù, chỉ tên chờ một chuột cứ cho tin là rồi đấy chẳng. So Michelle, the question is for you. Can you talk about what the city's Office of Immigrants and Refugee Affairs does? Talk about PSA, Lucha, Waholu, Yadalon to Minneapolis Immigrant and Refugee Affairs now. Thank you so much, Michael. So the Office of Immigrant and Refugee Affairs helps share information with community, with city staff, and with our elected officials about immigration changes that impact our residents. In addition, there's more, so I could keep going, but I just want to make sure that I'm waiting for the interpreter. Yeah, she has, why don't you go ahead and complete your response, and then she can interpret. Super, thank you. We also connect people to free immigration legal service providers in the Twin Cities area. We highlight opportunities to share important contributions of our immigrant and refugee community in the city. And we also work to create a city of Minneapolis where everyone, regardless of where they are born, feels like they belong and can take advantage of the opportunities that exist in our city. If people are interested in receiving more information, they can connect with the Office of Immigrant and Refugee Affairs by typing OIRA Minneapolis on the internet, or by calling us at 612-394-6018. 我講到非那麼偏做咗這個人呢，我後來做好咗
thiết cho nó chữ là một thiết cho tê khủng long là trong đó có cái cho immigration thiết sẽ nữa họ là một chuột tàu đi trả cho nên nhất là họ bị lú rõ bé là một thì tàu nên thấy bé mua cho thiết cho lỡ cho thì sẽ cái là một thiết cái cứ lý cho là một ba cho immigration nó nhớ cho lú rõ đồng trái nó giờ đi trả bé mua cho nên là một thiết cho tín hệ tốt cả cái ba nữa thế bé họ là một khi cho thì sẽ bé cũng nó chỉ chỉnh trang như họ bé lú rõ nó bây giờ tổng cái là một hai khi cho nên tua cho tới chuyện tua cho immigrant thì cho nên cho tua như họ bé lú dây cho bây giờ họ luyện cho lú rõ mình là bồi anh được họ xóa lên xóa từ là một hai cho thì sẽ lợi dụng cho họ thứ lợi giờ lên đó là chịu đi trả cả là dùng ý giả sử ý dạng của đi lợi như ấy tụi mình em đi nhon cho họ nó thế cả là mua núi chạy nhau là mua họ phải là mua xí thế là mua xí cả tàu để cho cái phí mua chữ xí nhá cho họ biết lúc rõ giờ sao bao tông gì nữa mà họ cái một sẽ cho họ biết lúc website nhá cho họ OIR của website nhá cho là Minneapolis mn.gov đến tàu OIRA Minneapolis cho là họ cả hai bên một chỗ phải sửa ở chỗ này là khu cho biết tụ sở tông châu ý o bé chua bao châu xuân ý gì. I know that one of these legal partnership is with the Immigrants Law Center of Minnesota, and if you can, Evangeline, if you can, please help us, tell us about your organization, the Immigrant Law Center, and what you do. Talk up here, Evangeline. Hadiah that's not Nelu Hong Kan like Waholu Immigrant Law Center. No, it's a holy Yadachi idea. More equal legal partnership like equal gay, Waholu gay, the Lundong Minneapolis, not yet had saw tăng bằng travel là giờ in chỉ ước chỉ thả nên nếu mà chuột chuột nhất đó lúc Immigrant Law Center of Minnesota, I talk about it. Thanks, Michael. So the Immigrant Law Center provides free legal services to low-income individuals, including people that may be in immigration detention. So we represent people that are in immigration detention and deportation proceedings. Some of the cases that we work on are naturalization cases, U visa cases, TPS or temporary protected status. As I mentioned before, we represent people in removal proceedings. We also help people with family-based immigration petitions and permanent residence or green card applications. And the best way to contact us is through our intake phone number at 651-641-1011. We do have interpretation services in Hmong available. And you can also visit our website at ilcm.org for more information on the types of cases and services we provide. What cho Michael, bên thiết kế là một ba đầu đau cho nên tốt cần cái cứ đi cho là một trò cho khám immigration ở cho nên u hậu là tàu nhẹ chờ thiết biết là một sở chế cho nên cho là một trò cơ nhất cho tại immigration là cho case biết là một ô trò chế như là nhóm cho nên ô sẵn sàng cho U visa, cho temporary protected status. Thế sở chế cho nên cho ý tác là cho xa một cố tích cho tiểu là muốn cho immigration cho xử lý chế nên thế cho nên ôn tông tới là một cái tông bản chúa là một nhóm và cho tới cho mình cả nó khó kể là một tí tao bé ở trong chấp lời nó chỉ là một khu cho bé tụ sở tông nhớ trong đó châu GE châu Blau E xuân EE bây giờ muốn năng là một tài liệu mong là một bát thao thiên ra tôi sai trong đó bé khó website số hỗ trợ ilcm.org là một trang với tàu có báo tàu gì. Michelle, you and I both know that our Southeast Asian community, especially our Hmong community, are impacted by the current immigration policies. Can you please share with us updates about the immigration policy that is currently impacting Southeast Asian
refugees or people who are not U.S. citizens yet, or those who are citizens. Talk about him show cho idea that you know gain got a little bit or immigration policy had your chore be your name or Southeast Asians suy li mong lo ya la kham min the current sẽ ta xin cho chạy nó này mình trong cái gia vị thì cho chạy nó mình yên là một chuột chuột cho ta xin nó chạy nó yên là một chuột chuột so bé cho nhiều gì cái tên là cho cái nó hậu nhau lúc thì mình cả nó. Yes, thank you. We're going to talk about 5 different topics today. One is traveling and vaccination status. There's a pilot program for people in the Southeast Asian community facing deportation orders. We'll talk about that too. We'll also talk about public charge, a child tax credit that immigrant families may qualify for. And finally, we're going to spend a little bit of time talking about filing for US citizenship today. 我哋俾我知日窮俾人冇睇咗，所以咧就睇咗佢幾滿意啲頭聽佢幾差高出啲睇，啲我就要睇咗俾我一個 program 俾就得到 B 啦冇做，把彩到咗呢，有到啲Southeast Asia 就係用到誒，就得到做咗就弄到係哋要殺，要做殺就咁冇到啲條條。當時我哋要係做 public charge 添，有攞冇係做個 child tax credit 添，可能冇係做係啲啊，需要我哋จ่าย我ที่นี่我當當等一度啲條啲攞啲咩㗎 Michelle, what is new regarding vaccination, immigration and testing requirements for international travel? Because in our community, a lot of our folks now that Thailand is it's reopening. Perhaps Laos will follow suit in Vietnam, China. That's going to be in the mindset of a lot of Hmong individuals and families. Can you share with us, vaccination and immigration and testing requirements for those kind of travels? Michelle, nhớ là họ biết chúng cũng sẽ là cái mua cái tin nhắn như trong nhau được thay tên lo tên như là xóa là nhớ là được họ chơi và ta chỉ nói là tiền lúc cái chơi thay đặt khi chỉ trong lên tàu tụi chơi nhiều gì cái tin nhắn rồi đặt mù rồi thì mù sai cái tin nhắn mù gì tên gì chơi này, hoặc là hay cho cái chat chua này, hay cho cái đông đẳng cảm tí chơi nó hết cho testing hoặc là có những cái thế và cái có vấn đề tàu là cho chạy được mù travel là để mù đó lúc tí chơi này thọ các phát sẽ cho nó giống như vậy. Of course. So first, I want to share that for people who are applying for immigration status, if part of your application involves an immigration medical exam, when you apply for a green card, for example, you must also have a COVID vaccination, and that requirement began on October 1st. In addition, as of November 8th, for foreign national travelers, proof of COVID vaccine status is required in order to board an aircraft and re-enter the United States. And there are only very limited exceptions to this requirement. In addition, fully vaccinated people who are traveling by air must show documentation of a pre-departure negative viral test from a sample that's taken within 3 days of travel to the United States. In addition to that, before boarding. And that includes all travelers. So whether you're a US citizen, a permanent resident, or foreign national. In addition to that, for people who are unvaccinated travelers, whether US citizens, permanent residents, or the small number of accepted unvaccinated foreign nationals, those people must show documentation of a negative viral test from a sample taken within 1 day of travel to the US. Both the US State Department and the Department of Homeland Security have information online, including answers to frequently asked questions. And to the specific question of people who are interested in traveling to
Laos or other surrounding countries. For Laos, know that the US State Department has recommended against travel to Laos due to COVID-related restrictions. That was updated on November 2nd. More information is online. If you type in State Department travel to Laos, and for other countries, just type in the same thing, State Department travel to, and then the country that you're planning on traveling to get specific country-specific information on traveling to those places. Là một hai châu chỗ nâng ngày tất cả là một ôn tông tự là một cho immigration nhớ trong nó chị giờ có ít khó trong này có khó kể có là phiền tông tự là giờ tông cần có là một ít khó kể là cua có cho cái của immigration medical examination là cua cho con nó sẽ có một món cái trả này chị thầu có là một phải cho đại bản chúa nó bí cho thầu lúc cầu thì vẫn thi y có yêu cầu tàu mua tàu xa công chua thì thay cho COVID là thiết bí thầu lúc cầu ý gì và thi gì là một hai cho nâng ấy một gì đấy chờ một giờ đấy chờ lấy yêu chủ tàu mua bỏ thơ hay tiền lấy yêu tàu xa công chua thì thay COVID là ấy lấy thì là một ga tàu cho lúc nhớ hùng em cái tàu đặc là cho biết cho mình cả khó kể nó mà khó kể sản nó mà mua cho cân gầu lịch sử nào chỉ ta lên đó xứ trong thôi cho nên cái tàu xa cũng cho thì thấy ta là em là dài nhớ hồ một giờ tới thời một chi tới thời đó nó yêu chủ tôi là một mua bảo thơ là một kia ổn đi lợi ga nhớ hồ hay tiền lợi tàu một cua lợi là chỉ mua món từ cá món nó chỉ khó kể là một cua nó mà lấy chủ tàu mua là bê nú ổn đi bê nú ổn đi rồi bê nú thầu là một ga tua ga trái nhớ hồ là một trò tích bị cả rồi còn nữa tàn lo tàn cho rồi cho nên muốn gì xử lý cho nên sản xuất bị cả rồi cho nên tiếng môn bản chúa nhớ rồi tích nó rồi cho nên ngày tua rồi nó tích tua là một hai giờ cho nên ấy muốn gì ấy chỉ tàu xa cũng chua thì thái giờ hai tiền lấy nên sản xuất bị cả cho nên môn bản chúa lấy phần cho cơ đối cho nên ấy tua giờ tích tua là chỉ tàu xa cũng chua liền cho nên nó chỉ chủ tôi khi món nó tới cho là một khi tàu hay tiền lấy một cua là chỉ mua từ cá món nó ít nú thầu là ga tua là một tàu là tích mình cả rồi all of this she lu US State Department here Department of Homeland Security nhưng mua lu kia tàu gì cho nhưng ga một chỗ sai nữa là có website nhớ online là những mấy lu là một tí trong để cho khâu lu nâng nông cái chỗ hành thì chị ta lên đó là một hai giờ rồi chọn nâng ấy chứ sao là những điều sao muốn gì我是就tìm lo tí nữa thọ báo thì tiền lúc đấy chờ mình cả State Department nhưng đâu hay có cái bảo rong hay tiền có chỉ cho đi mua sữa cho đấy chờ lo vì hay tiền mua tụ cá mó có cái chữ là trong là tụ cá mó khẩu vị nó còn nó tí là nhập khẩu mua khi tôi chia được thầu lúc có ý gì mà thì giờ có xã bảo chơi cho phân gì có bảo tông gì nó để con ga mù sai số của chùa online trong the State Department travel to Laos ở giờ có xã bảo cho lúc đấy trời có xã vùng chi sửa thiết nên giờ có là một tàu ý dạng cầu liên tàu trên tàu lúc đấy trời là trâu em mà lấy kia cho họ để sẽ là cháu tê của cha của mình rồi họ vô để trả trong lúc đấy trời có xã mà sai nữa. Eventually, what is the Southeast Asian pilot programs? Eventually, hay cho có program bắt ta nét thái thì cho nên mong lo giá là khá mình current đó na Southeast Asian pilot program này giờ nó chỉ thọ cái thả không gì được không? Thanks, Michael. So the program is essentially it began with various legal providers in the Twin Cities that came together, and we started to see that orders of removal, and this is essentially where an immigration judge orders somebody to be removed from the country. Those orders were disproportionately affecting members of the Southeast Asian, including the Hmong community.
So certain legal providers, including the Immigrant Law Center, came together to create a program that could assist low-income individuals in getting representation, legal representation, to look at reopening those orders of removal. So what happened is we saw in the 90s, there were a lot of deportation orders issued to Southeast Asian individuals. And rather than going through court proceedings in immigration court, these individuals would just sign an order. They would agree to take an order of deportation, thinking that they would never have to actually go back to their home country. They would never actually be deported. But we're seeing now with repatriation agreements and things like that between the US and some of these countries that there is now a chance that they could be deported. So essentially, a lot of these orders of removal were due to criminal convictions. And this clinic that we've put together will take a look at an individual's prior order of removal, and they'll determine if there's any possibility of that order being reopened. Or in the alternative, if it's due to a criminal conviction, we'll look at whether or not the person can have their criminal case reopened, and an alternative resolution in their criminal case could be reached that wouldn't have an immigration impact or wouldn't cause them to be removable or deportable from the US. So the best way to learn more about this program is to contact the Volunteer Lawyers Network intake line. If you Google Volunteer Lawyers Network Minnesota, it'll have their intake line and hours. So you can contact VLN to get in touch with folks that can help you out if this is a situation that may apply to you. Another possible way to connect with this program is to contact the Coalition of Asian American Leaders, so CAL. And actually the phone number for Volunteer Lawyers Network is going to be 612-752-667. So again, if you're interested in this program and getting help with an older order of removal or even a newer order of deportation or removal, you can contact VLN at that number between 9 and 1 on Monday, Wednesday, and Thursday. Or in the alternative, you can contact the Coalition of Asian American Leaders to learn more. Đâu lúc xong ta là nó mua cho nên ở cho cái cho nhớ cho luôn trong trái này như tàu bỏ hạt tiền mua cho tao đỡ sản sản lấy sản tàu mua cho nên xa tàu lúc đấy cho nó tất cả một rồi cũng để cho tiêu cho kỹ lâu mua là cho tàu đi nó mà nữ là chỉ xin bao nhớ cho hỗ trợ cơ liên đó cho nên nhớ cho tôi xa Southeast Asia tôi cho nên chơi nhớ hộ cho chơi trong đó để có program nó mà thế này không mất chỉ là một bát cho nên để tao nhớ cho nhớ cho hồ lú cho chơi cho Southeast Asia nó là một bát cái là tao kể cả đi cho là một bát là cháu là sẽ kể cháu lợi là một sách sửa cho lợi cho tao đỡ mua lợi xa cho cá mù thế là một sách sửa sẽ nhập rồi tất cả khi lấy cho tao đỡ sửa ở trong lòng đỡ thế là đi thổ xong thổ chút cho là mua cho nên tao cho gì trong là sản là mua plau nó chỉ là mua nên tao họ thì lợi chỉ đi hạt thì đi lợi chỉ đi xem cho nó đỡ nó xứ bây giờ nó lợi xả thì nhá lợi chỉ tao cho xả tất cả một tỷ u thì khi mà về thì cho cái nó cho cái vật sống nó cái thế rồi mà đi họ mua cho là một sai sửa sẽ học bây giờ tất cả khi tao là trong phong nó xử lý cho nên mua có phần hay thì mua lợi xả tất cả một này nhớ trong do thì không được khi nó cái mua cho nó cho là sai sửa nó sẽ khi lấy là trong đó nó thì tất cả mỗi là trong đó cho là khi thì họ cho là một sai sửa hay thì có một cái kỹ là một cái tàu trong đó nó họ qua tàu cái chỉ sau một cái phần ấy sao là tất cả một chỗ tiểu do hay thì sao bao lâu gì cho họ nó thì khu là một chỗ họ volunteer lawyers network nó tôi sao tông do châu xa chi châu xa khu châu nó Monday Wednesday Thursday đó lúc sẽ hỏi cho một sinh giờ là một chỗ ý mong ta số do hay thì mua là lúc ở chỗ là mua là lúc cộng hòa khu lấy một chỗ khu chỗ có coalition châu Asian American Leader nhất trong đó châu chỉ ý xa chỉ châu xa ý xuân
Michelle and Evangeline, if you could help us understand public charge. What is public charge, and why should the community pay attention to it? And why is it important for people to file for citizenship as soon as they can? Nên bắt thảm anh chị Michelle, thì Evangeline, hay là public charge要拉起，thì vì lý do bên trong mong sẽ đợi thì chủ tàu thì chủ bảo trợ thì chỉ ta lên đó mình vì lý do này thì chân chân đó bên chủ là một vận động đó của sản xuất mỹ cả là của bên sinh mỹ cả. Thank you. So I'll do the public charge quick. Public charge is a test for some people coming to the United States and some people who are applying for a green card for the first time to identify whether they'll need public benefits in the future. A lot of people worry about public charge because of the Trump administration changes that had expanded the benefits, the category of benefits the government could look at in deciding whether someone could be denied a green card based on public charge. One of the first actions of the Biden administration was to walk away from these changes and expansion made by the former president. It's important to know that the public charge test doesn't apply at all to many groups of people, including US citizens, permanent residents who are applying for citizenship, refugees and asylees applying for green cards, and other categories of applicants. The public charge test only applies to some people who are coming to the United States by obtaining a visa, or some people who are applying to the United States for a green card status. To get more specific information on whether public charge applies to you, you can call Mid-Minnesota Legal Aid at 1-800-292-4150, or Southern Minnesota Regional Legal Services at 888-575-2954. And both of these organizations do presentations in community so people can understand public charge better. Cái cũng là một thắt cho public charge sai nó. Còn nó ít khỏi bây giờ là một cuộc sửa cho rồi cho nên người tôi đồ học tới khi mình cả nó thì là họ là một thằng bán chúa thôi rồi cho là một cho phải sửa sẽ lợi bởi vìต้องการ cái ba là tôi làส่งเข้าtôi là nhập bị sửa. Có lần đầu cho nên mà là mộtเขา cái chơi cho họ public charge nó vì hay là cho họ cho chạy Trump đầu mua thầu nữa thì là họ mất nó cho là một cái họ cái hay là sẽ là cho cái ba là tôi làส่งเข้าlà một chú đó một đã rất多了就là một sai cho hay là thì là một sẽ gì hay là sẽ là tàu họ cái immigration nó là do hay là lỡ tàu chạy cái ba là tôi là họส่งเข้าlà tôi là họ public charge nó lỡ nó chạy thầu lỡ là một hoàn toàn đợi cho immigration nó chạy phần đâu nó chạy lỡ chỉ cho chạy đâu lỡ thì mua ít họ họ số thời President Biden qua thầu nữa là một qua từ President nó chạy nếu mua nó chạy tàu nó chỉ xí họ public charge chạy cái chạy nó làm thế họ cái từ President Trump nó tàu mua cho là một qua cái cho là một sẽ chỉ là một đã đua là thế chạy họ nói nhất họ cái tranh tranh là một châu cho nên nhất trong là họ public charge nó họ gọi là của chúa sẽ thì nó của là chẳng như xí là một châu nên tàu bán nên thì họ nói tại sao mà là chỉ mỗi cho là một xí là một tàu tan cho cho nên nó xử lý cho nên sản xuất mỹ cả cho nên chẳng như cho nên hệ mua bán chúa là một họ của sản xuất cho nên châu tôi cho chẳng tôi hoàn toàn tự bán chúa là một châu chọn nhiều thế chỉ visa rồi cho nên hệ hoàn toàn tự là nhớ cho nó thì họ public charge cái là của nó mà nếu như châu ít cho nên là tôi đâu thích mình cả nó xử lý lại tôi cái tàu là đại visa nhớ nó là như tôi là cho không cần nhớ tới tích thời là như thầu ít tôi nên nhớ cho họ thích mình cả nên là một apply là một phiên đón tới còn là tàu đánh bán chúa nhớ cho họ thích mình cả do có xã báo tàu chỉ cho là do xã thì tàu chỉ nó cái khu một châu Mid-Minnesota Legal Aid nhớ cho nơi gì bùa ở chùa ở Blau Y Chi Xuân họ chỉ là khu là một châu Southern Minnesota Regional Legal Services
nở gì chỉ xa chỉ ở chùa chỉ bao đó bao giờ thì cho cái bắt tại là trong đó có public church nó mà nữ chỉ nữ chỉ một phần là một cái chùa cho là do có mua cái sơ cho rồi cái chiến tranh tàu này để thọ hủy từ năm mới nó cái lấy thế là khi tàu có ăn gì What your about here, what your Michelle here, Evangeline. Well, thank you so much to Michelle and Evangeline for coming on Hmong Radio program and share very, very important information to our listeners in our Hmong community. We appreciate your time and thank you again for always being willing to come on and share critical information. We look forward to your support, your leadership again to the future to come back on Hmong Radio. So thank you so much to your time. And thank you to you, Ba, for coming on and do such a wonderful job every single time. Thank you so much. What you're doing is you getting charged that when you show what you are better, she highlight your pay you are more solid now. It can do the key. No pay matakashinji do it. Talk a shadow jig in a panajong. Thank you. What's up, Michael? What's up, Pa? thank you Thank you. And thank you. Mong chia tổ trung nhau ta xin nè cụ bò cụ dơ niệm gì họ cùng dơ con nhưng chia tổ trung nhau ta xin nè muốn nó xì lu hậu xì chê tu bự tu lo lu tu đa lu tu yao ô lu nơi nhau cả xiên lu Chúa gia qua khu vực một lo ý cứ xa chi lu chỉ đi mong lu nâng thó cứ tin nâng cha về con đã ha lu nâng bùa chúa tu kia cả chú tu kia cả ha cho bố tỏ ca của châu pha tỏ lo và phó sẽ chia bao sẽ thua là đê thua thay tê bố lù nơi nhau ban đi nà